Trời đất ơi mấy bà ơi, có cái món này mà không sắm là thiệt luôn đó nha. Nhỏ gọn, tiện lợi, mà nhìn còn xinh xẻo như cây son luôn nè, đến mà thật ra nó là bút tỉa lông mày nha quý dị. Đó, bật nhẹ một cái là che em ru, có lớp màng bảo vệ an toàn, nên yên tâm không lo chảy da như mấy cái dao truyền thống nha. Chỗ nào lông mày dư, mày mọc lộn xộn là cho em này xử đẹp, mà không chỉ tỉa mày đâu, đến chị em còn dùng để tỉa da mép, tỉa lông tơ, lông mũi gì cũng cần hết. Sạc một lần, xài nguyên tháng, đi đâu vứt đại vô túi xách cũng chẳng chiếm chỗ gì hết. Mà giá thì chưa tới 50.000 một cây, đến quá rẻ, quả đáng sắm luôn á mấy ba ơi. Ai chưa có là tôi giận đó nha.